Tờ báo châu Á Fox Sports Asia đưa ra nhận định Nhật Bản đá thế này, Việt Nam có thể nghĩ tới chiến thắng. Fox Sports Asia chỉ ra hạn chế của Nhật Bản trong chiến thắng 1-0 trước Ả Rập Xê Út, đồng thời khẳng định tuyển Việt Nam có thể nghĩ tới chiến thắng khi chạm trán Samurai xanh ở tứ kết. Với bóng đá Việt Nam, Nhật Bản là đối thủ vừa lạ vừa quen. Quen ở chỗ bóng đá Việt Nam và bóng đá Nhật Bản từng có thời gian hợp tác sâu rộng, gặp nhau ở các cấp độ đội tuyển trẻ U16, U19. Còn lạ ở chỗ, đây là lần đầu tiên sau 12 năm tuyển Việt Nam mới tái ngộ Nhật Bản ở sân chơi châu lục. Đội bóng của Hajime Moriyasu hiển nhiên được đánh giá cao hơn hẳn tuyển Việt Nam. Nhưng theo Fox Sports Asia, Nhật Bản đang không có trạng thái lý tưởng nhất. Chiến thắng 1-0 trước Ả Rập Xê Út cũng cho thấy những hạn chế của Samurai xanh, chỉ dấu cho thấy tuyển Việt Nam có thể làm nên bất ngờ nếu có chiến thuật và cách chơi hợp lý. Nhật Bản không cho thấy sự tin cậy trong trận đấu với Ả Rập Xê Út. Tất nhiên, họ đủ mạnh để lọt vào vòng 8 đội mạnh nhất châu Á và chạm trán với nhà vô địch Đông Nam Á là Việt Nam. Huấn luyện viên Park Hang-seo cùng những chiến binh sao vàng sẽ tập trung tối đa cho trận đấu vào ngày 24 tháng 1 tới, và có thể thôi, tuyển Việt Nam có thể nghĩ đến chiến thắng trước đối thủ giàu truyền thống nhất châu Á này, Fox Sports Asia nhận định. Báo châu Á cũng chỉ ra điểm yếu của Nhật Bản trong trận đấu này, đó là khả năng thích nghi với thời tiết và tổ chức các pha phản công. Không phải mọi thứ đều suôn sẻ với Nhật Bản. Các cầu thủ chơi dưới phong độ khi phải đối chọi với thời tiết nóng ẩm ở sân Ansarian. Hàng thủ Nhật Bản hoàn thành nhiệm vụ giữ sạch mảnh lưới, nhưng ở phía trên, các cầu thủ tấn công lại thiếu sắc bén để khoan thủng mảnh lưới Ả Rập Xê Út từ những pha phản công hay tấn công trung lộ. Nhật Bản giành chiến thắng, nhưng Ả Rập Xê Út mới là đội làm chủ trận đấu với 70% thời lượng kiểm soát bóng và 15 lần dứt điểm. Khoảng 20 phút cuối trận, bóng chỉ lăn trên phần sân của Nhật Bản khi Ả Rập Xê Út tăng cường sức ép. Không có Iwa Osako trong đội hình, Nhật Bản thiếu hẳn một điểm đến chất lượng trong các tình huống bóng bổng. Nhật Bản kiên trì tấn công biên, nơi có sự góp mặt của Haraguchi và Risu Đoan, nhưng cả hai không tạo ra nhiều cơ hội nguy hiểm. Dưới thời huấn luyện viên Moriyasu, Nhật Bản đề cao lối chơi tập thể, tối giản hóa những tình huống tấn công với số lần chạm bóng ít nhất có thể. Do đó, lối chơi của Samurai xanh thiếu đi sự hấp dẫn và bắt mắt như ở World Cup 2018. Nhật Bản vất vả thắng ngược Turkmenistan trong trận ra quân. Takumi Minamino cùng các đồng đội cũng chỉ thắng Oman 1-0 từ tình huống phạt đền gây tranh cãi. Nhật Bản chưa lần nào thắng quá một bàn ở ASEAN Cup năm nay. Cơ hội là vẫn còn nhiều cho Việt Nam.